Đồ gỗ Việt xưa, xin giới thiệu đến quý khách gần xa một siêu phẩm tủ thờ gỗ Cẩm Lai. Form dáng chuẩn cổ, chân cong mềm mại, hình khảm ý nghĩa, gửi chọn lời cầu chúc phúc đức, cát tường, hồng công, tùng lộc, mai cài thọ là những hình ảnh tượng trưng cho phu thê viên mãn, phú quý cát tường, tài lộc mãi mãi, trường thọ vô biên, đặc sắc hiếm có và khó tìm. Khi chiếc tủ hiện diện trong gian thờ, nó không chỉ là đồ gỗ nội thất nữa, mà là linh hồn ngôi nhà, là gạch nối con cháu sum họp, kết nối với thế giới tâm linh, mang vượng khí đến cho gia đình, một trân phẩm để đời, xứng đáng để quý cô bác anh chị em sưu tầm.